Dạ thưa thơ, thưa thơ, đi khúc bác sơ chỉ có một mình, chắc hợp vấn giữa chồng người dễ bắn. Dạ, dạ thưa công tử, tôi đi cùng chùa cùng cha. Thank you.
Oh.
Chị Thơ yêu rồi hả? Dạ yêu. Chị Thơ yêu ai? Dạ lớn rồi phải yêu. Con gái trong cô yêu dữ ha. Ủa con gái trong cô không biết yêu hả công tử? Chị Thơ à? Dạ. Chị Thơ cứ nói đi. Chị Thơ xinh đẹp như vậy. Dạ. Cái người mà không yêu Chị Thơ, hắn đúng là một thằng ngu. À, Chị Thơ đúng. Hắn đúng là một thằng ngu. Phải, Chị Thơ xinh đẹp như thế này, không yêu Chị Thơ sao được? Ngu. Nói đúng này, ngu. Đúng, tên này. Bây giờ có tôi đây, nếu Thơ cứ chỉ cái tên đó đi, tôi sẽ bắt người đó yêu Chị Thơ liền. Là bây giờ tôi chỉ một cái là nó muốn bắt hắn yêu tôi ngay. Đúng, yêu Chị Thơ liền, yêu ngay lập tức. Yêu ngay lập tức. Đúng. Cưới tôi nghe nó mừng. Làm tới luôn. Cưới làm hết luôn nghe nó mừng. Chờ tới luôn. Dạ. Bây giờ chị tôi chỉ nha nó mừng. Em chỉ cái này chị chỉ lại. Là chị đi. Vì ở đó đã có thuyền rồng và ngũ hổ tướng
Yeah.